Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Synthity Shop. Chúng ta chắc chắn là đã không còn xa lạ gì với giao thức DHCP nữa rồi. Nó là một thứ rất quan trọng để các thiết bị như là máy tính, Wi-Fi, các thiết bị IoT trong mạng LAN của chúng ta có thể nhận IP một cách tự động. Với cách triển khai thông thường thì cũng rất đơn giản, chúng ta chỉ cần cấu hình DHCP server trên gateway để cấp IP xuống. Nhưng trong một số trường hợp thì hệ thống cần set up một máy chủ DHCP riêng để tối ưu hiệu suất cho thiết bị làm gateway. Vậy thì lúc này client nhận IP bằng cách nào? Để giải quyết bài toán đó thì chúng ta có thêm một cơ chế gọi là DHCP Relay. Và trong video này, hãy cùng Synthity Shop tìm hiểu về nó và cách cấu hình cụ thể trên bộ định tuyến Mirotic nhé. Trong các hệ thống mạng doanh nghiệp hoặc mạng quy mô lớn, việc triển khai một máy chủ DHCP tập trung thường được ưu tiên để quản lý và cấp phát địa chỉ IP một cách hiệu quả. Tuy nhiên vấn đề là DHCP server này thường không nằm cùng một dải mạng với các client. Khi mà máy client muốn gửi yêu cầu xin IP sẽ không thể đến được DHCP server do bản tin DHCP chỉ được broadcast trong cùng dải mạng. Để giải quyết vấn đề này thì tính năng DHCP Relay trên gateway sẽ đóng vai trò trung gian, chuyển đổi gói tin DHCP broadcast thành unicast và chuyển tiếp đến DHCP server ở xa. Một số ứng dụng chính của DHCP Relay như là triển khai DHCP tập trung trong mạng doanh nghiệp có nhiều VLAN, giảm số lượng DHCP server, dễ quản lý IP trên nhiều subnet, hỗ trợ trong mô hình data center, campus network khi cần cấp IP từ xa. Tiếp theo, để thực hiện cấu hình thì mình sẽ dựng một mô hình cơ bản gồm hai VLAN. VLAN 10 và VLAN 20 được tạo trên cổng Ethernet 2 của router Mirotic. Trong khi đó thì DHCP server sẽ được đặt trên một subnet khác với địa chỉ là 192.168.2.1. Kết quả cần đạt được là các máy tính client sẽ phải nhận được IP tương ứng với mỗi VLAN từ DHCP server và đi được ra Internet qua gateway trên Mirotic. Ok, thì trước tiên mình sẽ cấu hình qua các thông tin cơ bản trên router Mirotic như là địa chỉ IP và các VLAN nhé. Ở đây thì mình đã cấu hình sẵn IP cho các interface và tạo hai VLAN trên cổng Ethernet 2 rồi. Trên DHCP server thì mình cũng đã tạo sẵn pool cho hai VLAN này rồi. Các bạn chỉ cần lưu ý khi cấu hình DHCP server là định tuyến để ping thông được đến máy client thôi. Dưới switch thì mình sẽ để trunk cổng nối lên router và gắn cổng 1 cho VLAN 10, cổng 2 cho VLAN 20. Quay trở lại router Mirotic, các bạn vào cho mình menu IP, chọn DHCP Relay. Tại đây, ấn New để tạo một DHCP Relay mới. Các bạn sẽ cần chú ý tới 3 thông tin ở đây, gồm có Name là để đặt tên cho dễ quản lý thôi. Ở đây mình sẽ đặt là Relay VLAN 10 với VLAN 10. Interface, chọn interface nào nhận bản tin broadcast để forward tới DHCP server. Hiểu đơn giản là chọn interface để các thiết bị trong dải mạng đó có thể nhận được IP. Ở đây mình sẽ chọn interface VLAN 10. DHCP server, IP của máy chủ DHCP. Ở đây mình sẽ nhập là 192.168.2.1. Với VLAN 20 thì cũng hoàn toàn tương tự thôi. Và như thế là mình đã xong phần cấu hình. Bây giờ hãy kiểm tra xem cấu hình đã thành công hay chưa nhé. Sau khi cấu hình xong cho các thiết bị, bây giờ mình sẽ thử cho hai máy tính nhận IP DHCP để xem là thành công chưa nhé. Ok, như vậy là cả hai máy tính đều đã nhận được IP tương ứng. Cấu hình DHCP Relay trên router Mirotic chỉ đơn giản như vậy thôi. Trong trường hợp máy tính chưa nhận được IP thì các bạn cần kiểm tra lại xem đã ping thông được đến DHCP server chưa và cấu hình DHCP pool đã chính xác chưa nhé. Nếu các bạn có bất kỳ thắc mắc nào hãy để lại comment bên dưới để được giải đáp nhé. Và đừng quên like, share và subscribe nếu các bạn thấy video này hữu ích. Chúc các bạn thành công!